Đây là một nơi Ấn Độ và Pakistan thì sẵn sàng đánh nhau, Bangladesh thì nội loạn, Sri Lanka thì vỡ nợ, Nepal, Bhutan, Maldives đều có những vấn đề của họ và Afghanistan thì là mồ chôn của những quốc gia lớn. Chúng ta đang nói đến khu vực Nam Á. Điều gì đã khiến cho khu vực Nam Á trở nên phức tạp đến như vậy và điều gì đã khiến cho Nam Á suốt ngày đánh nhau? Về mặt địa lý, Nam Á tất nhiên rồi nằm ở phía nam của châu Á, ôm trọn một góc của lục địa với Ấn Độ Dương ở phía nam, vịnh Bengal ở phía đông và biển Ả Rập ở phía tây. Một cách chính thức thì Nam Á bao gồm có 8 quốc gia, 1 là Ấn Độ, 2 là Pakistan, 3 là Bangladesh, 4 là Sri Lanka, 5 là Nepal, 6 là Bhutan, 7 là Maldives và 8 là Afghanistan. Tổng diện tích của khu vực Nam Á rơi vào khoảng trên dưới 5 triệu km vuông, tùy theo từng định nghĩa, không quá lớn so với thế giới. Nhưng mà Nam Á chứa đựng mọi loại địa hình mà bạn có thể tưởng tượng ở trong môn địa lý. Phía bắc của Nam Á đó chính là dãy núi nổi tiếng, dãy núi Himalaya, nơi có đỉnh Everest, đỉnh núi cao nhất trên hành tinh. Dãy Himalaya không chỉ đẹp mà là một bức tường chắn gió lạnh từ Trung Á và từ đó giúp Nam Á có khí hậu riêng. Từ những đỉnh núi tuyết thì những con sông lớn như là sông Hằng, sông Ấn hay là sông Brahmaputra đã chảy xuống. Những con sông này không chỉ mang nước, nó còn mang phù sa nuôi sống hàng triệu người ở những khu vực đồng bằng màu mỡ bên dưới. Đồng bằng sông Hằng trải dài từ Ấn Độ qua Bangladesh là một trong những đồng bằng nổi tiếng nhất ở trên thế giới. Đây là một vùng đất siêu màu mỡ, nơi người ta trồng lúa, người ta canh tác và làm đủ mọi thứ khác với các loại cây cối. Pakistan cũng có đồng bằng sông Ấn và đây là trái tim nông nghiệp của đất nước này. Nhưng Nam Á thì không chỉ có những vùng đồng bằng phẳng lì. Ở khu vực miền Trung và miền Nam Ấn Độ có những cao nguyên, mà cụ thể đây đó là cao nguyên Deccan. Cao nguyên này thì có vùng đồi núi gồ ghề, có rừng nhiệt đới và thậm chí có cả những khối đá ba gian khổng lồ. Đây là nơi hổ, voi và tê giác vẫn còn lang thang nếu như bạn may mắn nhìn thấy chúng. Tiếp đến về phía nam của Nam Á, chúng ta sẽ nhìn thấy Sri Lanka. Đây là một hòn đảo trông giống như hình của một giọt nước. Sri Lanka thì có đủ cả, có cả những bãi biển cát trắng, có đồi trà xanh nức danh và có núi non ở khu vực trung tâm. Nam Á còn có Maldives là một trung tâm du lịch với hơn 1.000 hòn đảo san hô nhỏ xíu, nước trong đến mức bạn có thể nhìn rõ đáy biển, nhưng Maldives cũng đứng trước nguy cơ bị chìm khi mà mực nước biển dâng. Đường bờ biển Nam Á dài hơn 15.000 km và trên đường bờ biển này không chỉ có những cảnh quan, không chỉ có những nơi du lịch mà còn có những cảng lớn như là Mumbai, Karachi, Colombo. Đường bờ biển dài đồng nghĩa với sự thuận lợi nhưng cũng đồng nghĩa với việc dễ bị lũ lụt, bão hay sóng thần như thảm họa kinh hoàng diễn ra vào năm 2004. Với những yếu tố địa lý như vậy thì khí hậu ở Nam Á chủ yếu là nhiệt đới gió mùa. Mùa khô từ tháng 10 cho đến tháng 5 sẽ nóng như thiêu như đốt, còn mùa mưa từ tháng 6 đến tháng 9 thì mưa như là nước trút, đặc biệt ở những nước như là Ấn Độ và Bangladesh. Song không phải chỗ nào cũng vậy. Afghanistan và một số nơi ở Pakistan thì có rất nhiều sa mạc, còn Nepal, Bhutan thì mát mẻ kiểu núi cao, thậm chí là có tuyết. Thiên tai như là động đất hay là bão vẫn là một vấn đề lớn ở khu vực Nam Á. Về tài nguyên thiên nhiên thì Nam Á không thiếu, họ có than đá, có sắt, có đá quý, mọi thứ này Nam Á đều sở hữu. Có một thứ mà Nam Á có lẽ là có nhiều hơn bất kỳ một nơi nào khác ở trên thế giới, đó là con người. Chúng ta đang nói đến dân số của Nam Á. Nam Á là ngôi nhà của khoảng 2 tỷ người, tức là khoảng 1/4 dân số của thế giới. Trung bình cứ 4 người trên trái đất thì có một người đang sống tại khu vực Nam Á. Ấn Độ dẫn đầu với hơn 1,4 tỷ dân. Ấn Độ đã vượt qua Trung Quốc để trở thành nước đông dân nhất trên thế giới. Pakistan có hơn 240 triệu dân, Bangladesh có hơn 170 triệu dân. Những nước nhỏ hơn như là Sri Lanka thì có hơn 22 triệu dân, Nepal hơn 30 triệu dân, Afghanistan hơn 40 triệu dân, Bhutan chưa đầy 1 triệu dân và Maldives hơn nửa triệu dân. Dân số ở Nam Á không chỉ đông mà còn sống tập trung. Họ sống ở khu vực đồng bằng sông Hằng. Đây là nơi có mật độ lên đến khoảng hơn 1.200 người trên 1 km vuông, cũng thuộc vào hàng cao nhất ở trên thế giới trên một diện rộng. Trong khi đó, Bhutan hay là Maldives thì cư dân thưa thớt hơn. Thành phố lớn thì đông đúc kinh khủng, ví dụ như là Delhi với hơn 30 triệu dân. Đây là một trong những thành phố đông dân nhất trên hành tinh, với mê cung của đường phố, của chợ búa, của nhà cao tầng, xen lẫn những ngôi đền cổ. Mumbai, Karachi, Dhaka hay là Kolkata cũng không kém. Mỗi nơi đều có một vẻ đẹp riêng, nhưng nơi nào cũng ồn ào, nơi nào cũng cuốn hút
và một điều không ai mong muốn đó là thường thì nơi nào cũng ô nhiễm và bẩn thỉu. Về dân tộc và ngôn ngữ, Nam Á chính là một cuốn từ điển sống. Riêng Ấn Độ đã có tới hơn 2.000 nhóm dân tộc khác nhau. Họ nói đủ các thứ tiếng khác nhau mà thống kê có lẽ là cũng thiếu. Các quốc gia khác cũng có hàng chục, hàng trăm dân tộc và tương ứng với hàng chục, hàng trăm dân tộc ấy là hàng chục và hàng trăm ngôn ngữ. Có một thứ ngôn ngữ kết nối họ lại với nhau, đó là tiếng Anh. Tiếng Anh len lỏi khắp nơi, từ trường học đến văn phòng, đặc biệt là ở những nơi như là Ấn Độ, Pakistan hay là Sri Lanka. Văn hóa Nam Á cũng là một nơi giao thoa, một nơi hỗn hợp giống như những món ăn tại Nam Á. Nơi đây thì hội tụ đủ mọi thứ. Nam Á là nơi sinh ra của những tôn giáo lớn với những truyền thống khiến bạn không thể không chú ý đến khu vực này. Tôn giáo trung tâm, tôn giáo lớn nhất của Nam Á đó là Ấn Độ giáo. Ấn Độ giáo có hơn 1 tỷ tín đồ. Ấn Độ giáo là tôn giáo phổ biến nhất tại Ấn Độ và cũng là một tôn giáo phổ biến ở Nepal. Hồi giáo cũng là một tôn giáo lớn ở Nam Á. Hồi giáo là tôn giáo lớn ở Pakistan, ở Bangladesh, ở Afghanistan và ở một phần của Ấn Độ. Phật giáo, dù sinh ra ở Ấn Độ, giờ lại phổ biến ở Sri Lanka, Bhutan và Nepal, với những nơi có những chùa Phật nổi tiếng. Sikh giáo cũng được biết đến. Ngoài ra còn có Kỳ Na giáo, Kitô giáo và những tín ngưỡng bản địa khác, làm giàu thêm bức tranh tôn giáo tại khu vực Nam Á. Và có lẽ khi đề cập đến những câu chuyện này, khi đề cập đến sự đa dạng của Nam Á, thì chúng ta phần nào đó đã được hé mở một điều, đó là tại sao khu vực Nam Á suốt ngày người ta đánh nhau. Nam Á, vùng đất đông như chảy hội, nhưng lúc nào cũng sôi sục và cũng nhiều biến động. Từ những cuộc chiến nhỏ cho đến những trận chiến lớn chẳng khi nào được yên. Afghanistan, Ấn Độ, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, giống như mấy anh em trong một nhà, nhưng cứ hở một tí là đánh nhau. Một trong những nguồn cơn lớn nhất dẫn đến xung đột của Nam Á đó là di sản lằng nhằng từ thời kỳ thực dân, mà cụ thể ở đây đó là người Anh. Hồi đó thì người Anh đã cai trị Nam Á, đến năm 1947 thì họ về nước. Nhưng trước khi đi, họ đã vẽ lại bản đồ khiến cho những dân tộc tại khu vực Nam Á xung đột. Ấn Độ bị chia đôi. Ấn Độ theo Ấn Độ giáo, Pakistan cho người Hồi giáo. Nghe thì đơn giản, nhưng thực ra nó là một mớ hỗn độn. Hàng triệu người phải lùa nhau chạy qua biên giới, máu chảy, nhà tan và nhiều người đã ngã xuống. Vùng Kashmir thì bị kẹt giữa làn ranh. Ấn Độ và Pakistan đều gào lên, đây là lãnh thổ của mình. Và thế là họ đã có những trận chiến từ nhỏ cho đến to. Đó là chưa kể đến sự xuất hiện sau này của Bangladesh. Afghanistan tuy không bị thực dân Anh chia cắt trực tiếp, nhưng cũng dính vào cái bóng từ thời thực dân. Người Anh đã vẽ một đường biên giới để chia đất của những người tại khu vực Afghanistan và Pakistan. Đường này thì chẳng ai công nhận rõ ràng, và thế là Afghanistan và Pakistan cãi nhau qua nhiều năm, thậm chí còn chiến tranh chí chóe. Rồi Bangladesh, hồi xưa là Đông Pakistan, cũng khổ vì bị Pakistan coi như em út, sau đó thì họ nổi dậy và tiếp tục chiến tranh. Ấn Độ đã giúp Bangladesh giành được độc lập, nhưng cái giá phải trả cũng không hề nhỏ. Sri Lanka cũng đã bị người Anh để lại không ít những mâu thuẫn, dẫn đến những cuộc nội chiến kéo dài hàng chục năm khiến nhiều người thiệt mạng. Nói chung khi người Anh rời đi, họ đã để lại một bản đồ như một đống hỗn độn và khiến cho người Nam Á họ phải tự giải quyết với nhau. Họ giải quyết bằng máu. Rồi thì tôn giáo ở Nam Á. Tôn giáo của Nam Á có đủ mọi tôn giáo lớn và luôn xích mích với nhau. Ấn Độ giáo, Hồi giáo, Phật giáo, Sikh giáo, rồi rất nhiều những tôn giáo khác. Afghanistan là tấm gương sáng ở đây. Ở đây có rất nhiều những xung đột nội bộ của các dân tộc khác nhau. Mỗi nhóm có một ngôn ngữ khác nhau, có một cách thờ cúng khác nhau, thậm chí cùng Hồi giáo cũng có những mâu thuẫn với nhau. Và Afghanistan chính là một ví dụ điển hình cho sự rắc rối và phức tạp của Nam Á. Afghanistan còn được gọi là nghĩa địa của các đế quốc. Đây không phải là chuyện đùa. Liên Xô từng đưa quân vào Afghanistan, chiến đấu ở đây trong vòng 10 năm, nhưng rồi họ chịu thiệt hại nặng và phải rời đi. Mỹ cũng nhảy vào Afghanistan vào năm 2001. Mỹ lật đổ Taliban, ở lại trong vòng 2 thập kỷ rồi rút đi. Nhưng rồi Taliban lại quay lại. Mỗi lần có một ông lớn can thiệp thì Afghanistan càng trở nên loạn hơn. Những nước láng giềng như Pakistan cũng bị lôi vào vòng vây. Ấn Độ và Pakistan thì biến Afghanistan trở thành sân khấu để đấu đá. Ấn Độ ủng hộ chính phủ Afghanistan cũ, Pakistan thì hậu thuẫn cho Taliban. Trung Quốc cũng có tầm ảnh hưởng ở đây. Kashmir thì luôn nóng bỏng giữa Ấn Độ, Pakistan và Trung Quốc. Nước sông từ khu vực Himalaya làm Ấn Độ, Pakistan và Bangladesh cãi nhau. Nam Á đúng giống như một cái chợ và ai cũng muốn chen chân, nơi yên bình là chuyện chỉ có trong giấc mơ. Nghèo đói lại càng làm mọi thứ tệ hơn.
Nam Á có 2 tỷ người, nhưng không phải ai cũng ăn sung mặc sướng. Afghanistan thì nghèo thê thảm, chiến tranh mấy chục năm làm kinh tế tan hoang, người dân phải sống bằng trồng trọt hoặc buôn lậu, không việc làm. Những chàng trai trẻ dễ bị Taliban lôi kéo. Ở Ấn Độ, những bang nghèo khổ hơn những bang giàu, nơi mà phân hóa giàu nghèo ngày càng trở nên rõ rệt. Bangladesh thì dân số đông, đất ít, lũ lụt nhiều, dân số chen chúc ở thành phố, dễ gây ra nhiều tệ nạn. Nghèo đói với bất công làm cho dân chúng dễ bị xúi bậy và đánh nhau. Có thể nói, tình hình ở Nam Á rất khó, nếu như không muốn nói là không có cách để giải quyết. Bởi vì vốn Nam Á đã phức tạp từ địa lý, Nam Á đã phức tạp từ nhân khẩu, Nam Á phức tạp về tôn giáo, Nam Á phức tạp về ngôn ngữ và Nam Á phức tạp về văn hóa nữa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt từ khu vực Nam Á. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.